chiều còn gặp nhau đây, và đêm đã nhớ như vậy. Em ơi em có hiểu có anh, tình anh như núi cao biển rộng, gom bốn phương trời dày thành lũy. Biển chơi nào mà không xanh thì xin em nhớ cho rằng em nghiêng nghiêng trên đường này. Xin ban nhạc cho em ghê thứ. Thank you. Thank you.
này là cánh thư nghiêng nghiêng nét chữ cô em học trò. Này là bánh trưng mẹ ra từ tay gói gửi cho con. Này là áo bao nhiêu đêm thâu em ngồi em khăn. Nay em người ra xuân đông ngày mai.
ngày lời của con chúc mừng năm nay và gửi đến em bao nhiêu yêu thương anh dành cho Chiếc Trân đã tặng cho anh một bó hoa rất là đẹp. Happy New Year. Thường thường mỗi lần mà Đăng Nguyên bị hôn là Đăng Nguyên bị lỗ. Lý do tại sao bị lỗ quý vị biết không? Tại vì không được hôn lại. Cảm ơn bó hoa rất là đẹp phải quý vị. Rất là tuyệt vời. Mỗi lần mà Đăng Nguyên về trên Bắc thì Bắc Ly thì Đăng Nguyên cảm thấy rất là hạnh phúc. Tại vì hồi mà Đăng Nguyên mới qua Mỹ á, là Đăng Nguyên đã định cư ở miền Bắc Cali. Và bây giờ thì mỗi lần mà đi về những cái mùa xuân như vậy thì cảm thấy rất là hạnh phúc. Và được đứng đây để mà hát chống vì đó là một cái điều quá hạnh phúc rồi. Và sau đây là một bài hát mới nhất của nhạc sĩ Trúc Hồ. Bài hát được mang tên đề Đành Thôi Em Nhé. Xin quý vị thưởng thức sau đây. Hải Quân Anh hả? Bài nhạc có Hải Quân Anh không vậy? Hải Quân Anh kìa. Rồi, chơi Hải Quân Anh đi. Cho em rê thứ. Chắc để chờ ban nhạc đang... ban nhạc đang chọn bài đó, đang tìm bài. Có ban nhạc hả? Xin quý vị cho ban nhạc một tràng pháo tay được không quý vị? Tại vì hôm nay thì Đăng Nguyên không có gửi bài Hãy Quên Anh. Nhưng mà hy vọng là ban nhạc có. Có ban nhạc? Có, rồi cho em rê thứ. Chơi luôn ha. Khán giả miền Bắc Cali dễ thương quá. Chắc là về đây ở luôn quá. Không biết có ai tài trợ không? Dạ. I will come there, I will come. Trời xa diêu bước em đi, nước mắt chìm theo sóng diều phân ly. Lỡ mê lùa gấm này quê ước thề, áo ôm nâng nhẹ xin đừng ngại bước. Vì sao đường sáng em qua, tiếng nhau này buông dòng lệ thương đau. Để duyên tình mới đẹp như phút đầu. Ai đưa
sao đau sầu. Những ngày tháng mộng xin trả lại em. Con đường mình quá dở hãy quên em. Có yêu và thương cũng đành chia tay. Duyên kiếp này. Chào mừng quý vị. Thôi, hai người đó luôn này. Sung hơn cha cho cha luôn. Nhạc sung hơn cha cho cha là nhạc chết cha. Nó giỡn hết, nó giỡn thôi. À, cho Đăng Nguyên bài hát bài hát này I Hate Myself For Loving You. Chưa có nghe Đăng Nguyên hát tiếng Anh đúng không? Rồi, chơi tiếng Anh luôn. Bài rap luôn nha. Xin vị từ nước Nhật Bản I Hate Myself For Loving You. Và kính thưa quý vị, rất là cảm ơn Đăng Nguyên một lần nữa đã kiếm cho nhà thờ thêm $1,000 từ Yến Nhi. Yến Nhi, xin quý vị cho Yến Nhi một tràng pháo tay thật lớn. Cho Đăng Nguyên một tràng pháo tay luôn nào. Và ai muốn Đăng Nguyên đi đánh bàn của mình, raise your hand. $1,000. $1,000 đó nha. Nghe kẻ, tự nhiên nghe ngàn. Ở dưới kia, yes, ok over there. Yeah. Yes. Woo, I'm coming. Another 1,000. Thank you, Đăng Nguyên. Yes, I will come over there. Are you ready? Come on! Put your hand up! Yeah, come on! Yes.
Và kính thưa quý vị, trong thời gian chúng ta nghỉ giải lao thì bên kia vẫn còn một số trong các gian hàng, vẫn còn một số đồ ăn cần được giải cứu. Cho nên con thấy bằng kia các bạn muốn bò, muốn bò còn rất nhiều, xin quý vị đến ủng hộ nhé. Rồi, bên đây thì và bên đây thì con thấy có chợ tôm, gian hàng